Ba là cho khách hàng cắt bán một dao hẹp bản lạng cao cấp TB 1000, động cơ cắt 6 kg, bán 1.7 kg rưỡi, động cơ dẫn động Honda CCVO, cơ cấu dẫn động của số máy răng hành tinh, có chốt định vị, có gạt hộp vệ sinh bật hút. Các bác có nhu cầu các loại máy cắt bán CNC, các loại máy phân phối tự nhiên, máy giật cạnh, máy cơ bản trận, quan trọng các laser, các loại máy 1325 là quảng cáo này, BDM CNC Tấn Phát, BDM không là của Trung Quốc. Đấy, hôm nay BDM phát máy cắt bán một dao để bản lạng, máy dán cạnh, máy cơ bản trận cho khách hàng này.